Vô thường, tác giả Mạc Mạc, nhóm dịch Dung Nhi, chương 33, trợ giúp tu luyện. Đường Phong vội bày ra vẻ mặt chính nghĩa đường hoàng, nói oan oan. Sao có thể chứ, tiền tài chỉ là vật ngoài thân, cổ nhân có câu, tiền tài chỉ là cặn bã, tình nghĩa đáng giá nghìn vàng, đây là đồ cô đã tặng ta đương nhiên không thể bán rồi. Đương nhiên, hắn còn thòng thêm một câu, nếu như tiền tài là cặn bã, thì ta tình nguyện biến thành hố rác. Bà Tiểu Lại gắt giọng, đừng có khua môi mua mép nữa nha, ta không tin ngươi, sau này mỗi lần ngươi dùng bách linh đan, ta sẽ canh chừng ngươi tu luyện. Sau khi dùng bách linh đan, tốc độ tu luyện của ngươi sẽ tăng lên gấp mấy lần. Nếu ngươi buông lỏng một chút thì coi như uổng phí đan dược. Cô làm ta đau lòng quá đi. Đường Phong lộ ra vẻ mặt vô cùng thương tâm. Bà Tiểu Lại xoay người sang chỗ khác, ném lại bóng lưng nhỏ nhắn cho Đường Phong. Nếu không phải tối qua giải độc thật sự có hiệu quả, bà Tiểu Lại căn bản là không thể nào đưa bách linh đan cho Đường Phong. Chỉ khi nào thực lực của Đường Phong tăng lên, độc chất trong người nàng mới thanh giải hết. Tuy rằng bách linh đan thật sự không quý giá, nhưng luyện chế rất phức tạp, những dược liệu cần thiết cũng rất nhiều. Trong đó có vài loại dược liệu chỉ có riêng Bạch Đế Thành mới có. Trong lò vốn có 50 viên, bất quá đã bị Bạch Tiểu Lại dùng mất không ít, nên chỉ còn lại hơn 20 viên. Trước kia mỗi lần tu luyện, Đường Phong đều ngồi trong phòng, nhưng hôm nay vừa ăn xong điểm tâm, đã bị Bạch Tiểu Lại lùi lên Khúc Đình Sơn. Thiền Tú lưng dựa vào Khúc Đình Sơn, trước mặt là già Vũ Hồ, non xanh nước biếc đi lên Nhân Kiệt. Khúc Đình Sơn kéo dài hơn vạn dặm, càng vào sâu càng không lường được nguy hiểm. Cả Khúc Đình Sơn trên cơ bản cũng có thể nói là bảo khố của Thiên Tú. Bên trong chứa vô số dược thảo quý hiếm cùng thiên tài địa bảo. Thiên Tú mỗi năm đều lập một toán nhân thủ tiến vào trong Khúc Đình Sơn để tìm kiếm. Vùng đất có nhiều bảo bối thì tự nhiên cũng có nguy hiểm. Đường Phong trước đây cũng có nghe nói qua, bên trong Khúc Đình Sơn có không ít linh thú. Mấy loại linh thú này có loại xinh đẹp động lòng người, có loại thô bạo hung tàn, cũng có loại linh thú rất cường đại. Ngay cả cường giả cấp bậc thiên giai như Thiên Tú Tông Chủ cùng Lâm Nhược Diên cũng vô pháp đối kháng. Bất quá, bên ngoài Khúc Đình Sơn vẫn rất an toàn, chỉ cần không đi vào quá sâu sẽ không có gì nguy hiểm. Cho nên có không ít đệ tử Thiên Tú rỗi rãi, không có việc gì làm, tới Khúc Đình Sơn tản bộ. Thứ nhất là để thưởng thức cảnh đẹp, thứ hai là tìm kiếm bảo bối, thứ ba là có thể tu luyện tại chỗ này. Linh khí trong núi bao giờ cũng nồng đậm hơn bên ngoài rất nhiều. Đây cũng là lần đầu Đường Phong thi Khúc Đình Sơn sau khi chuyển thế. Một đường đi đến, chỉ cảm thấy gió xuân khiến vui vẻ vân vít bên người. Nơi nơi đều tràn ngập hương hoa, làm cho người ta say mê không thôi. Bạch Tiểu Lại giận Đường Phong lúc trước có ý định đem bán bách linh đan, hơn nữa thực lực đã khôi phục một chút, cho nên muốn khiến Đường Phong một phen xấu mặt. Dù chỉ mới là luyện cương lục phẩm, nhưng nội tình lúc trước vẫn còn đó. Hơn nữa, sở học của Bạch Đế Thành vốn tinh diệu. Bạch Tiểu Lại đứng dưới chân núi thi triển thần pháp, nhìn qua thì không nhanh không chậm, nhưng kỳ thật là vô cùng nhanh. Xú tiểu tử à, không cho người biết mặt thì ngươi chẳng biết trời cao đất dày là gì. Mấy ngày qua, hắn tự nhiên chẳng thèm để ý thiền giai cường giả như mình vào trong mắt. Trong lòng Bạch Tiểu Lại nảy sinh oán độc, dưới chân di chuyển không ngừng, một hơi đã chạy hơn 10 dặm. Đến lúc quay lại nhìn, nụ cười trào phúng nguyên bản đang đọng trên khóe môi của Bạch Tiểu Lại cũng thu trở lại. Nàng vốn cho rằng Đường Phong đã sớm bị mình bỏ xa, bởi vì phía sau không có bất kỳ động tĩnh gì. Nhưng khi nàng nhìn lại mới phát hiện Đường Phong chẳng buồn nói câu nào, đang bám sát phía sau mình, chân tự như dù long, dùng một loại cước pháp huyền diệu vô cùng. Một bên vừa quay đầu nhìn ngắm cảnh sát chung quanh, một bên không nhanh không chậm đi tới. Bạch Tiểu Lại dậm chân một cái, quay đầu lại nhắm phía trước chạy. Tận khi đã lên tới đỉnh của một ngọn núi gần nhất, Bạch Tiểu Lại mới dừng lại. Từ chân núi lên tới đây ít nhất cũng 20 dặm. Cho dù thực lực của Bạch Tiểu Lại đã hơi khôi phục lại một chút, nhưng vẫn thở dốc một chút. Lại nhìn Đường Phong, mặt không đỏ, tâm không nhảy, khí tức bình ổn, giống như đang tản bộ trong sân nhà mình vậy. Nam nhân này rốt cuộc là tu luyện công pháp gì? Bạch Tiểu Lại kinh ngạc vạn phần. Tại sao thực lực mới chỉ luyện cương tứ phẩm
mà đã có căn cơ thâm hậu như vậy. Hơn nữa thần pháp của hắn cũng rất huyền diệu, cả đoạn đường không phát ra chút tiếng động nào. So với bộ pháp tinh túy của Bạch Đế Thành còn muốn cao hơn một chút. Tiểu Lại, cô nghỉ ngơi một chút đi. Đường Phong không chút khách khí, lên tiếng thông báo một câu xong, liền quay đầu nhìn đường đã đi qua. Kiếp trước, nằm trên giường 15 năm, Đường Phong nào đã thấy qua cảnh đẹp như vậy. Đứng trên đỉnh núi nhìn xuống, đã có thể thấy hết quang cảnh khắp thiên tú, không sót chỗ nào. Đỉnh vũ, lầu cát, trông như các quân cờ được sắp xếp ngay ngắn, mà thiên tú chính là một bàn cờ. Nhìn xa hơn một chút, còn mơ hồ có thể thấy được Tinh An Thành. Hít một hơi thật sâu, Đường Phong cảm thấy thần thanh khí sảng, cường khí trong người cũng có chút rụt rịch. Linh khí ở nơi này nồng đậm hơn trong viện tự của mình, đâu chỉ vài lần chứ. Khó trách tại sao đệ tử Thiên Tú lại thích vào trong núi tu luyện. Nếu không phải cố kỵ trong núi có linh thú tồn tại, Đường Phong phỏng chừng tất cả đệ tử Thiên Tú đều đã chạy vào đây. Từ trên đỉnh núi nhìn xuống, giống như chỉ cần vươn tay là có thể thu gọn Thiên Tú và Tịnh An Thành trong lòng bàn tay. Đường Phong lập tức nảy sinh hào khí, không kềm lòng thốt lên. Trượng phu chí tứ hại, vạn lý do bi lân, nhất điểm hào nhiên khí, bạc đao trợ bất bình. Sau khi ngâm xong, còn không biết xấu hổ mà khen một tiếng. Quả là thơ hay. Ánh trăng buổi sớm mai không keo kiệt chút nào mà nhẹ nhàng chiếu xuống gương mặt của Đường Phong. Bạch Tiểu Lại nhìn một bên mặt của Đường Phong, chỉ cảm thấy dương quang màu vàng kim đã chiếu rọi nam nhân này phát sáng vàng trường. Ây da, chỉ biết đùa giỡn là giỏi thôi. Bạch Tiểu Lại biểu môi, mặt đỏ rần quay sang chỗ khác. Ta mà người tới đây không phải để cho ngươi sao chép thơ của tình nhân. Bạch Tiểu Lại chậm rãi mở miệng, trên mặt lại quay về vẻ băng lạnh cố hữu. Tuy rằng chưa từng nghe qua, nhưng Bạch Tiểu Lại tự hiểu, với tầm cảnh của người như Đường Phong, không có khả năng sáng tác được mấy câu thơ đại khí thế này. Tu luyện chứ gì, ta biết mà. Đường Phong gật gật đầu, cho dù hôm nay Bạch Tiểu Lại không đưa hắn tới, qua vài ngày hắn cũng sẽ đi tới đây. Trên đỉnh núi vừa lúc có một tảng đá trơn bóng, dưới ánh nhìn chăm chú của Bạch Tiểu Lại, Đường Phong khoanh chân ngồi lên, lấy ra một viên bách linh đan cho vào trong miệng. Đan dược lúc vừa đưa vào miệng thì có chút chan chát, nhưng chỉ lát sau vị chát này lại biến thành vị ngọt, cũng không phát sinh hiện tượng dược vừa vào miệng liền có tác dụng. Tại đan điền sinh ra một dòng ôn thủy như trong truyền thuyết. Đây chỉ là một viên linh đan phù trợ tu luyện, phải đợi lúc dược lực tan ra thì mới có hiệu quả. Đường Phong nhắm mắt ngưng thần, dứt bỏ hết thảy tạp niệm, vận chuyển vô thường quyết. Đầu tiên là dùng cường khí trong cơ thể mình trung hòa dược hiệu, kéo vào dược liệu, tiến vào khí hải đan điền. Chương 34: Suy nghĩ miên man. Sau một lát, cường khí nguyên bản lưu động róc rách, giống như khi cắt tiết gà, đột nhiên lưu chuyển nhanh hơn, dần dần thì càng lúc càng nhanh, tận khi đã nhanh tới cực điểm mới dừng lại. Nếu nói trước đây, cường khí trong cơ thể lúc tu luyện vô thường quyết là một dòng suối nhỏ, thì bây giờ chính là một con sông lớn. Tốc độ vận chuyển của cường khí đâu chỉ nhanh gấp 2, Đường Phong thấy ít nhất cũng phải gấp 3. Chỗ cường tâm trong người, chấn động của tiểu khô lâu cũng trở nên nhanh hơn. Mỗi lần chấn động, tiểu khô lâu đều tản mát ra một cổ quang mang ngũ sắc, sản sinh ra một cổ năng lượng rót thẳng vào trong đan điền. Cường khí lưu động nhanh gấp 3 lần, cũng có nghĩa là thời gian Đường Phong vận chuyển một cái chu thiên đã ngắn lại chỉ còn 1/3 của lúc trước. Cũng có nghĩa là hiện tại mỗi lần tu luyện cũng nhanh hơn bình thường 3 lần. Bách linh đan không hổ là linh dược phù trợ tu luyện. Được lợi ích lớn như vậy, Đường Phong làm sao dám buông lỏng chứ? Đường Phong vốn là một người cần cù, đến thế giới này khi không là bị gây thù kết oán. Tuy rằng đã giết chết Liễu Nguyên, nhưng những kẻ đứng sau lưng Liễu Nguyên vẫn còn đó, nhanh chóng gia tăng thực lực đã thành mục tiêu lớn nhất của Đường Phong. Cho dù Bạch Tiểu Lại không ở bên cạnh giám sát hắn cũng không có bất kỳ ý định lơ là tu luyện gì. Bạch Tiểu Lại đứng một bên nhìn Đường Phong tiến vào trạng thái tu luyện, liền bình khí ngưng thanh, không dám tiếp tục làm phiền hắn, nhẹ nhàng ngồi xuống một bên, ngỡ người nhìn chằm chằm Đường Phong. Không thể phủ nhận, đây là một gương mặt hoàn mỹ tới tận cùng, nhất là mỗi khi hắn lộ ra nụ cười xấu xa
lại có vẻ càng thêm mê người. Nước da mịn màng trắng trẻo, đủ để cho đa số nữ nhân đố kỵ tới phát khóc. Tuy rằng vẻ đẹp của hắn thiên về âm nhu, nhưng vẫn không thiếu khí chất dương cương. Bạch Tiểu Lại thủy chung vẫn không nghĩ ra, một người nam nhân như vậy làm sao sinh ra trên đời này được. Nhớ lại những chuyện đã xảy ra trong khoảng thời gian ở cùng hắn, trên gương mặt xinh đẹp lạnh lùng của Bạch Tiểu Lại không nhìn được liền hiện ra một nụ cười. Nam nhân này quả thật là một chính nhân quân tử, mỹ sắc trước mặt vẫn có thể duy trì tỉnh táo bất vi sở động. Chỉ mỗi điểm này thôi, nhưng hầu hết nam nhân đều không có được. Tuy thường ngày hắn luôn làm ra vẻ ta đây là một đại nam nhân, nhưng trong lòng vẫn rất hay xấu hổ. Người dù có hư hỏng tới đâu, vẫn chỉ là một đứa trẻ thôi. Một đứa trẻ vẫn chưa trưởng thành, một đứa trẻ vẫn cần người ta lo lắng thương yêu. Mấy hôm nay cùng Bảo Nhi và Mộng Nhi nói chuyện phím, Bạch Tiểu Lại cũng biết được quá khứ của Đường Phong. Nàng không rõ một nam nhân anh tuấn như vậy, sao trước kia lại ngụy trang thành một kẻ khiến cho người ta chán ghét. Nàng cũng không biết vì lý do gì lại khiến nam nhân này khôi phục lại tướng mạo có sẵn. Chỉ mới là luyện cương nhất phẩm đã có thể hình thành cương tâm. Phần tư chất và thiên phú này quả thật khiến cho người ta kinh hãi. Thế nhưng chỉ mới 15 tuổi, chờ hắn thấy được cấp bậc thiền giai thì mình đã bao nhiêu tuổi rồi. Huống chi giữa cả hai còn kém bối phận. Theo lý thì hắn nên gọi mình một tiếng sư thúc. Hơn nữa hắn làm sao vượt qua cửa ải của tỷ tỷ đây. Thần là thành chủ Bạch Đế Thành, là người chấp chưởng thế lực đứng đầu ở lý đường đế quốc. Tỷ tỷ sao có thể chấp nhận để một nam nhân không rõ lai lịch tiến vào Bạch Đế Thành. Nỗi đau mà tỷ tỷ đã gặp phải 15 năm trước vẫn còn rành rành trước mặt. Nam nhân trong thiên hạ không có kẻ nào tốt đẹp. Đây chính là những lời tỷ tỷ vẫn thường nói với mình. Nghĩ tới đây, lồng ngực của Bạch Tiểu Lại bỗng nhiên xuất hiện một tia chua xót. Rốt cuộc là mình đang nghĩ lung tung gì đây? Bạch Tiểu Lại đột nhiên kinh hãi, tỉnh lại trong những suy nghĩ miên man, sắc mặt tái nhợt, đưa tay ôm lấy ngực, nơi ấy có chút đau. Lúc Đường Phong kết thúc thời gian tu luyện thì trời đã sắp về chiều. Từ lúc ăn xong điểm tâm cho tới bây giờ, ít nhất cũng hơn 4 canh giờ. Hắn chưa từng biết, hóa ra tu luyện cũng sẽ khiến cho người ta cảm thấy nhẹ nhàng như vậy, cứ khiến người ta trầm mê trong đó. Lúc mở mắt ra, Đường Phong chỉ có duy nhất một cảm giác, đói muốn chết. Xuống núi thôi. Bên người truyền đến thanh âm vô cùng lạnh ngạo của Bạch Tiểu Lại. Đường Phong nghiêng đầu nhìn nàng một cái, cảm thấy hôm nay Bạch Tiểu Lại lạnh lùng hơn hẳn so với mọi ngày. Ta đã là luyện cương ngũ phẩm rồi. Bạch Tiểu Lại một tiếng, một mạch chạy xuống núi trước. Tiểu Lại à, cô không muốn nói với ta một tiếng chúc mừng sao? Đường Phong tìm chuyện để nói. Tiểu Lại không phải để cho ngươi gọi. Bạch Tiểu Lại đầu cũng không thèm quay lại. Vậy ta phải gọi cô là gì? Lại tỷ, cái tên này nghe của ngươi rất buồn cười. Gọi ta là Bạch Sư Thúc. Bạch Tiểu Lại lạnh lùng nói. Chẳng lẽ nữ nhân này trúng phải gió độc thổi trên núi nên phát điên sao? Đường Phong oán thầm trong lòng. Cả ngày chưa ăn cơm, Mộng Nhi và Bảo Nhi cố ý chuẩn bị rất nhiều món ngon. Đường Phong ăn như đã bị bỏ đói mấy ngày. Bảo Nhi và Mộng Nhi bưng bát ngồi một bên thấy vậy, liền cảm thấy đau lòng, liên tục nói. Phạm thiếu gia à, người ăn chậm một chút đi, không ai dành với người đâu. Đói bụng lắm, các người cứ thử một ngày không ăn cơm đi, thì biết nó là mùi vị gì. Đường Phong vừa gặm đùi gà vừa nói. Bạch Tiểu Lại đối diện nhai kỹ chậm nuốt, động tác ăn uống rất nhã nhặn, hoàn toàn tương phản với Đường Phong. Uống canh đi. Bảo Nhi vừa thấy Đường Phong nghẹn tới trợn mắt, vội đưa một chén canh qua cho hắn. Tay nghề nấu nướng của hai nhà đầu rất là giỏi. Đường Phong ăn tới căng bụng, vuốt cái bụng căng tròn, nằm luôn trên ghế không muốn nhúc nhích. Hai người tu luyện trên Khúc Đình Sơn sao? Ngày mai nô tỳ và Mộng Nhi sẽ chuẩn bị cơm trưa mang lên cho hai người. Bảo Nhi thấy Đường Phong như vậy liền không đành lòng. Không cần đâu, hai nơi cách nhau mấy mươi dặm, thành niên cũng nên nếm chút đau khổ chứ. Bạch Tiểu Lại khoát tay. Tà khinh. Tuy Đường Phong cũng không có ý để hai nha đầu này phải vất vả, nhưng mấy lời này của Bạch Tiểu Lại thật sự làm cho người ta tức giận. Tiểu Lại, cô năm nay bao nhiêu tuổi rồi? Nói ra lời nào cũng có vẻ là trưởng thành. Đường Phong nhìn không được liền hỏi. Tuổi của nữ nhân vĩnh viễn đều là bí mật.
Bạch Tiểu Lại trừng mắt nhìn hắn, đứng dậy nói: Ngươi nghỉ ngơi một chút đi, nửa canh giờ sau giúp ta giải độc. Nhận được đồ của người ta thì phải mang thân ra trả nha. Nhận của Bạch Tiểu Lại ta một lọ bách linh đan, tối nay cho dù Đường Phong ngươi có muốn nhàn hạ cũng không được đâu. Vất vả suốt 2 canh giờ, giúp Bạch Tiểu Lại dời đi một phần độc tố trong người. Sau đó lại bứt độc ra cái bình kia. Lần này giải độc tuy cũng xảy ra mấy chuyện khó xử, nhưng Bạch Tiểu Lại khắc chế tương đối tốt. Tuy vẫn là gương mặt lạnh ngạo cố hữu, nhưng thực lực của nàng đã từ luyện cương lục phẩm nhảy lên tới cảnh giới luyện cương cửu phẩm. Liên tục 3 ngày, mỗi ngày Đường Phong lúc sáng thì đều cùng Bạch Tiểu Lại lên đỉnh núi lần trước tu luyện. Đường Phong sau khi nước bách linh đan thì bắt đầu tu luyện, còn Bạch Tiểu Lại thì đứng một bên âm thầm bảo hộ để tránh có chuyện gì ngoài ý muốn ảnh hưởng tới hắn. Buổi tối sau khi trở về lại phải bỏ ra 2 canh giờ để giải độc giúp Bạch Tiểu Lại. Thực lực của Bạch Tiểu Lại cũng từ luyện cương lục phẩm lên tới luyện cương cửu phẩm, rồi sau đó lại từ luyện cương cửu phẩm lên tới hoàng giai trung phẩm, hiện tại đã là cảnh giới hoàng giai thượng phẩm rồi. Chương 35: Thất tình cô. Càng về sau, thực lực của Bạch Tiểu Lại tăng lên sau mỗi lần giải độc lại càng ít. Sáng hôm sau, Đường Phong vừa dùng xong điểm tâm, đang chuẩn bị xuất phát lên Khúc Đình Sơn, không ngờ Bạch Tiểu Lại lại nói: Hôm nay không cần tu luyện. Tại sao? Đường Phong hỏi. Tu luyện tuy cần nhất là kiên trì bền bỉ, nhưng cũng phải có chừng mực. Ta thấy mấy hôm nay người cũng vất vả lắm rồi, hôm nay cứ nghỉ một lúc đi, cùng ta tới tỉnh An Thành mua vài thứ. Từ sau khi đưa Bạch Tiểu Lại tới Thiên Tú, cũng gần 20 ngày rồi, Đường Phong chỉ mải mê đắm chìm trong tu luyện không chút lơ là. Vừa nghe Bạch Tiểu Lại nói như vậy, Đường Phong đột nhiên cũng cảm thấy mình hiện tại hơi có chút chỉ biết tới cái trước mắt. Vừa hay, ta cũng muốn tới tỉnh An Thành để mua đồ. Đường Phong gật gật đầu. Tin tức bên phía Liệu Gia cơ bản đã bị Bảo Nhi và Mộng Nhi dò la ra. Đường Phong muốn tới Liệu Gia báo thù, trước tiên phải chuẩn bị vài thứ, vô luận là dược vật hay là ám khí, hiện tại đều nhất định phải chuẩn bị đầy đủ. Dò xét khắp người Bạch Tiểu Lại một lượt, Đường Phong nói: Cô có cần phải cải trang hay không? Lần trước tên Diệp Trầm Thu kia tuy đã bị cô đả thương, nhưng hắn là sẽ không rời khỏi phạm vi tỉnh An Thành. Cô ra ngoài bây giờ, nếu bị hắn bắt gặp thì phải làm sao bây giờ? Bạch Tiểu Lại hừ lạnh một tiếng: Một chưởng kia của ta đủ khiến cho hắn 1 tháng đừng mong động được cương khí. Hắn bây giờ khẳng định còn trốn ở đâu đó để chữa thương. Vừa nghe Bạch Tiểu Lại nói như vậy, Đường Phong cũng yên lòng. Hai người nói với Bảo Nhi và Mộng Nhi một tiếng, liền nhằm thẳng hướng tỉnh An Thành đi tới. Thân phận của Bạch Tiểu Lại chỉ có 5 người trong Thiên Tú cao tầng biết. Một đường đi ra, không ít đệ tử Thiên Tú cũng vô cùng ngờ vực không thôi đối với lai lịch của nàng. Bạch Tiểu Lại từ sắc xuất chúng, khí chất băng lạnh, bản thân lại có một loại cao ngạo cao cao tài thượng, so với Mạc Lưu Tô còn đẹp hơn một bậc. Đường Phong thì cũng phong thần tuấn lãng, diện mạo bất phàm, hai người sóng vai cùng đi, liền khiến người ta cảm thấy như một đôi kim đồng ngọc nữ. Nghe được thanh âm bàn tán của nữ tử Thiên Tú, gương mặt lạnh lùng của Bạch Tiểu Lại hơi đỏ lên, không khỏi bước đi nhanh hơn. Ra khỏi Thiên Tú Tông, đi thêm 10 dặm về phía đông nam, chính là tỉnh An Thành. Đường Phong lần đầu tới thành thị như thế này, không khỏi có chút tò mò đối với nhân tình phong thổ của thế giới này. Hết nhìn trái lại nhìn phải, giống như có quá nhiều thứ mới lạ không kịp nhìn. Cả tỉnh An Thành có mấy chục vạn nhân khẩu, đường lớn rộng đủ để cho 3 cỗ xe ngựa cùng chạy song song đầy ắp đầu người chen chúc với nhau. Tiếng la hét và tiếng chào hàng vang lên không dứt bên tai. Bạch Tiểu Lại nhìn thấy vẻ mặt của Đường Phong thì có chút buồn cười. Nam nhân này sao lại giống trẻ con như vậy chứ? Thấy gì cũng dừng lại ngắm nghía một chút. Đợi một lát. Đường Phong đột nhiên phát hiện đồ tốt, vội vội vàng vàng chạy đi. Chỉ một lúc sau đã quay lại ngay. Trên tay cầm 2 sâu kẹo hồ lô, vừa gặp một sâu vừa đưa một sâu còn lại cho Bạch Tiểu Lại. Kiếp trước, Đường Phong rời khỏi đường Gia Bảo, từng gặp qua một lão hán bán kẹo hồ lô trên đường. Nhưng lúc đó, hắn không biết thứ này bao nhiêu tiền nên không dám đi mua, chỉ có thể đứng một bên nuốt nước bọt. Không ngờ sau khi chuyển thế, lần đầu tới thành thị đã gặp được. Những chuyện kiếp trước phảng phất như mới hôm qua. Bạch Tiểu Lại là ai chứ? Đường đường là muội muội của thành chủ Bạch Đế Thành.
Bản thân cũng là cường giả thiên giai, nhìn thấy Đường Phong đưa cho mình một sâu kẹo đường, không khỏi cảm thấy vừa tức vừa buồn cười. Nếu người quen biết bắt gặp mình cầm kẹo hồ lô ăn ngon lành trên đường, không biết sẽ nghĩ sao về mình đây? Vốn không muốn để ý tới hành vi ngây thơ này của Đường Phong, nhưng nhìn vẻ mặt vui mừng hớn hở trên mặt Đường Phong và thần sắc như dân bảo vật của hắn, Bạch Tiểu Lại thở dài một tiếng, vẫn vươn tay nhận lấy. Ăn rất ngon đó. Đường Phong nói. Bạch Tiểu Lại đi lần này chủ yếu là muốn mua vài bộ y phục mới. Bộ y phục cũ của mình đã sớm không dùng được. Y phục nàng dùng mấy hôm nay đều là của hai nha đầu Bảo Nhi và Mộng Nhi. Tuy hai nhà đầu không ngại, nhưng cứ dùng chung y phục của người ta thì cũng không được tốt cho lắm. Lúc trước, Bạch Tiểu Lại vì mất hết thực lực nên không có tâm tư quản những chuyện khác. Nay đã có hy vọng khôi phục, liền nhớ ra chuyện cần phải mua y phục mới. Bạch Tiểu Lại thiên tính lạnh lùng, phong cách hành sự quyết đoán, vang dội, không thích dè dưa phiền phức. Tìm được vài kiện y phục vừa mắt trong tiệm y phục, ngay cả giá cũng không hỏi, đã kêu người ta gói lại. Đi thôi, người muốn mua cái gì? Bạch Tiểu Lại hỏi. Đến hiệu thuốc xem trước đã. Số dược liệu lần trước Bảo Nhi và Mộng Nhi mua về không nhiều lắm. Điều chế xong vụ phiên tiên và dược truy tung thì không còn được bao nhiêu. Những thứ nào ăn được thì đều vào bụng cả rồi. Muốn mua được mấy loại dược vật tốt nhất hay độc dược trong hiệu thuốc, căn bản là không có khả năng. Trong hiệu thuốc, đa phần chỉ bán những thứ dược liệu bình thường mà thôi. Thiên tài địa bảo đa phần chỉ tồn tại nơi sơn giả. Đường Phong đang cân nhắc xem có nên vào Khúc Đình Sơn tìm dược vật hay không. Dù sao cả khối bảo địa lớn như vậy, nếu không tìm thử thì đúng là đáng tiếc. Quay đầu nhìn Bạch Tiểu Lại, Đường Phong thầm nghĩ, nữ nhân này nếu khôi phục thực lực, dùng làm hộ vệ cũng không tệ. Đi vào một hiệu thuốc, tên là Tập Nguyên Đường. Đường Phong liền nhìn chung quanh. Tập Nguyên Đường là hiệu thuốc lớn nhất tỉnh An Thành, do ba đại gia tộc liên hợp dựng nên. Trong số đó có Liệu gia, dược liệu bên trong bày ra nhiều không kể xiết. Phàm là những thứ có thể thấy trên thị trường thì Tập Nguyên Thành đều có. Trên thị trường không có, Tập Nguyên Thành cũng vẫn có. Là dược điếm có số lượng giao dịch đứng đầu tỉnh An Thành. Đường Phong nhìn một lúc, vẻ mặt đột nhiên chấn kinh, xoay người đi tới chỗ một thứ gì đó, vừa giống nấm vừa giống linh chi. Mấy cây linh chi này màu sắc vô cùng tiên diễm, toàn thân phát ra một loại ánh sáng giống hệt ngọc lưu ly. Thất tình cô. Chỗ này cư nhiên có thể mua được thất tình cô. Hơn nữa, nhìn màu sắc như vậy, hiện nhiên đã có đủ 7 màu. Thất tình cô, thoạt nhìn có nét khá giống linh chi, nhưng mà bản chất thì lại bất đồng. Linh chi là thuốc bổ, thất tình cô lại là một loại độc dược. Mỗi 20 năm mới có thể sinh ra một màu. Muốn có đủ 7 màu, ít nhất cũng phải có hơn 140 năm. Điều kiện sinh trưởng của thất tình cô rất khắc nghiệt, phải lớn lên ở vùng đất kịch độc, dùng độc tố chung quanh làm chất dinh dưỡng nuôi thân, hơn nữa không thể gặp ánh mặt trời. Nếu bị ánh nắng chiếu vào, dược hiệu sẽ nhanh chóng mất hết. Chẳng lẽ lão bản Tập Nguyên Đường này không biết nhìn hàng? Nếu không, sao lại đem dược vật trân quý như vậy đặt bên ngoài chứ? Tuy bản thân thất tình cô là vật kịch độc, nhưng cũng phải ăn vào thì mới có hiệu quả. Nếu chỉ cầm nắm cũng không có gì nguy hiểm. Hơn nữa, nếu dùng thất tình cô làm vị thuốc chính, cùng với vài loại dược vật khác đem đi ngâm rượu, chẳng những có thể gia tăng thực lực của bản thân, dùng lâu dài còn có thể giúp thân thể bách độc bất xâm. Mấy vị trưởng lão Đường môn kiếp trước cũng hay dùng phương pháp này để gia tăng thực lực của bản thân mình. Một khi đã nhìn thấy được thứ mình muốn, Đường Phong cũng không tiếp tục khách khí, càng không muốn dè dưa lâu dài, trực tiếp gọi điếm tiểu nhị tới. Gọi trưởng quầy của các người ra đây. Tập Nguyên Đường thân là sản nghiệp và bà đại gia gia tộc của tỉnh An Thành, cơ bản có thể nói là nhân vật không ai dám đắc tội. Tên điếm tiểu nhị kia vì vậy cũng có chút kiêu ngạo ương ngạnh. Tuy rằng thấy Đường Phong khí chất bất phàm nhưng cũng không sợ hắn. Ở tỉnh An Thành này chưa có mấy người dám đắc tội với Tập Nguyên Đường. Trưởng quầy còn có bận nhiều việc, khách quan muốn mua gì cứ nói với tiểu nhân là được rồi. Tên tiểu nhị này tuy ăn nói không có ý mạo phạm, nhưng vẻ mặt lại chẳng thành tâm được như vậy. Ánh mắt lại chuyển sang dò xét trên người Bạch Tiểu Lại không ngừng. Thầm nghĩ không biết là mỹ nhân nơi nào cư nhiên lại xuất chúng như vậy. Đường Phong liếc hắn một cái, lấy từ trong ngực áo ra một cái ngọc bài, đưa tới trước mặt hắn, thản nhiên nói: Gọi trưởng quầy của các ngươi ra đây.
ta không muốn nhắc lại lần thứ ba. Điểm tiểu nhị vẫn chưa hiểu lắm, nhưng tới khi thấy hai chữ lớn phía trên ngọc bài, thần sắc lập tức trở nên kinh sợ, vội nặn ra một nụ cười nịnh nọt. Ngài chờ một lát, tiểu nhân đi gọi trưởng quầy ngay. Nói xong liền vội vội vàng vàng chạy đi. Nhìn thấy hành động kỳ quặc của điếm tiểu nhị, Bạch Tiểu Lại hừ lạnh một tiếng, nhìn Đường Phong nghi hoặc hỏi. Ngọc bài kia là gì? Thiền Tú trưởng lão lệnh. Đường Phong cười lớn. Lâm Nhược Diên rất quan tâm tới Đường Phong, sớm đã đưa lệnh bài trưởng lão của mình cho hắn phòng thân. Tộc Nguyên Đường đúng là sản nghiệp của ba đại gia tộc lớn nhất tỉnh An Thành lập nên. Quả thật trong tỉnh An Thành không ai dám đắc tội, nhưng tỉnh An Thành vẫn nằm trong phạm vi thế lực của Thiên Tú Tông. Ba đại gia tộc đều dựa vào Thiên Tú để sinh tồn. Nhìn thấy Thiên Tú trưởng lão lệnh, sao còn dám hống hách được. Đợi bất quá chỉ vài giây, liền có một người trung niên từ trong chạy ra. Người này dáng người thấp bé, thân rộng bụng phệ, tròn mắt thi thoảng lóe lên hai tia gian xạo không khéo. Người còn chưa tới nơi, người trung niên này đã cười tươi ôm quyền nói: tại hạ là Trương Tập Nguyên của tộc Nguyên Đường, không biết quý khách đây là... Trương Tập Nguyên cũng hết sức bất ngờ. Vừa rồi tiểu nhị nói với hắn, có người cầm lệnh bài trưởng lão của Thiên Tú đi vào tộc Nguyên Đường. Hơn nữa, người này lại là một nam nhân. Mọi người đều biết Thiên Tú đều là nữ nhân, từ trên xuống dưới căn bản là không có nam nhân nào. Nhưng lệnh bài kia cũng không phải là giả. Lẽ nào người mới tới là nhân tình hay là người thân của vị trưởng lão nào? Hiện tại nhìn thấy Đường Phong tuổi còn trẻ, lại thêm tướng mạo xuất chúng, thì càng cảm thấy ngờ vực nhiều hơn. Đường Phong. Đường Phong cũng không cố ý giấu giếm thân phận của mình. Một khi đã muốn dựa vào uy danh của Thiên Tú để hành sự, giấu giếm ngược lại càng không tốt. Trương Tập Nguyên sửng sốt, chợt liền biết rõ thân phận của Đường Phong. Chính là thế này thì hình như khác xa với mấy lời đồn. Hóa ra là Đường công tử đại gia Quang Lâm, thứ lỗi cho tiểu nhân không kịp đón tiếp từ xa. Trương Tập Nguyên không hổ là người làm ăn, trong lòng dù kinh ngạc tới mấy cũng không lộ ra mặt, vẫn trưng ra khuôn mặt tươi cười, niềm nở. Mặc dù Đường Phong không phải đệ tử của Thiên Tú, nhưng sau lưng hắn chính là trưởng lão Lâm Nhược Diên, là một trong hai thiên giai cường giả duy nhất trong phạm vi ngàn dặm quanh đây. Trương Tập Nguyên không khách khí sao được chứ? Lần này Đường công tử giá lâm tộc Nguyên Đường, chẳng hay là có việc chi? Chào hỏi đã xong, Trương Tập Nguyên vội vàng hỏi vào việc chính. Đã đến tới nơi thì đương nhiên là muốn mua thuốc rồi. Đường Phong cười lớn. Đường công tử cứ nói đùa, Khúc Đình Sơn của Thiên Tú muốn mua thuốc gì mà không có, lý nào lại đến cửa tiệm nhỏ này của tiểu nhân tìm mua? Trương Tập Nguyên lo lắng, thầm nghĩ có khi nào Đường Phong muốn ỷ vào uy danh của Thiên Tú tới đây để đoạt thuốc hay không? Thành danh của vị công tử này vốn cũng không được tốt. Đó là của họ, ta không phải đệ tử Thiên Tú, muốn có thuốc phải tự xuất tiền túi ra mua. Đường Phong vừa nói vừa móc ra vài tờ ngân phiếu. Số ngân phiếu này đều là Lâm Nhược Diên cho hắn, tuy không nhiều nhưng thừa sức mua chút dược liệu này. Nhìn thấy ngân phiếu, trong lòng Trương Tập Nguyên liền thả lỏng không ít, cười nói: Đường công tử tới đây mua thuốc chính là may mắn của tộc Nguyên Đường. Hôm nay tất cả những gì công tử mua đều sẽ giảm giá 7 phần. Thế này thì thật là ngại quá đi. Đường Phong miệng tuy nói như vậy nhưng chẳng có nửa ý từ chối. Chỉ có kẻ ngốc mới không chiếm tiện nghi trước mặt. Huống hồ gì Đường Phong hiện tại cũng không có nhiều tiền. Người làm ăn như Trương Tập Nguyên rất hiểu thời thế, tự mình giúp Đường Phong chọn dược vật, động tác vô cùng nhanh nhẹn. Mấy loại thuốc dùng để ngâm rượu tộc Nguyên Đường đều có, đều là những thứ tương đối phổ biến, giá cả cũng không cao. Đợi cho Đường Phong chọn xong mấy thứ dược liệu cần thiết, lúc này mới chỉ vào đống thất tình cô kia mà nói: Ông chủ Trương, người có biết đây là gì không? Trương Tập Nguyên chậm rãi lắc đầu. Vài ngày trước có một nông phu đưa tới, bảo là thất sắc linh chi, nhưng theo tiểu nhân thấy, đây chắc chắn không phải là linh chi mà là độc vật. Dược hiệu cụ thể là gì thì vẫn chưa rõ. Cũng dễ nhìn đấy chứ, gọi hết đống này lại cho ta luôn đi. Đường Phong khoát tay nói: Nếu như Đường công tử đã muốn thì Trường mộ sẽ đưa cho ngài. Bất quá phải cảnh báo trước cho công tử biết, những thứ màu sắc càng bắt mắt thì độc tính càng cao. Cũng giống như nữ nhân đúng không? Đường Phong cố ý liếc Bạch Tiểu Lại một cái, cả hai nam nhân liền cười một tràng.
Đường công tử quả là diệu nhân, đúng là trăm nghe không bằng một thấy. Trương Tộc Nguyên cảm khái một tiếng. Tiểu nhân giúp công tử gom mấy thứ đồ này lại, xin ngài chờ một lát nha. Đợi Trương Tộc Nguyên đi khỏi, bà Tiểu Lại mới nhẹ giọng hỏi. Người mua nhiều dược liệu như vậy để làm gì? Tất nhiên là có chỗ hữu dụng. Đường Phong cười bí hiểm. Linh chi kia nhất định là kịch độc, người không sợ bị độc chết sao? Luận khả năng chế độc và giải độc, cộng thêm hiểu biết về dược vật, trên đời này nếu ta nhận thứ hai, chỉ sợ không ai dám nhận xưng thứ nhất. Đường Phong nói khoác mà không biết ngượng. Người cứ khoác lác đi. Bà Tiểu Lại biểu môi lộ ra vẻ mặt không tin. Cô đừng có nghi ngờ. Đường Phong cố ý khoe khoang bản lĩnh, tiện tay chỉ vào một loại dược vật bên trong nói. Thanh anh hoa, vị cam thuần, thanh liệt, hương vị lưu lại rất lâu, sinh trưởng trong môi trường ẩm ướt, chuyên trị khí hư thể nhược. Tiếp tục chỉ vào một loại khác. Tự y thảo, vị chua, tính nhiệt, sống ở nơi âm u, chuyên chữa trị đau nhức thấu xương. Rồi lại sang một loại khác. Hàng tâm quả, vị cay tính hàng, sống ở nơi lạnh giá, chuyên trị can hỏa vượng thịnh. Một khi chỉ vào một loại, Đường Phong chẳng những mùi vị, ngay cả sinh trưởng trong môi trường nào và dược hiệu cũng chú giải rõ ràng, hiển nhiên không phải là bị đặt mà ra. Bà Tiểu Lại mở to mắt nhìn Đường Phong, vẻ mặt đầy kinh ngạc. Nàng thật không ngờ được, nam nhân tuấn tú này còn có bản lĩnh như vậy. Đường Phong xuất thân đường môn, hiểu biết đối với dược vật cũng rất nhiều, lại thêm 15 năm trên giường bệnh, độc kinh trong thiên hạ như hóa độc, đường độc bí điển, thể thuyết độc nguyên, vạn hoa bản thảo, dược vương thần thiên, cựu châu dược điển, đã sớm thuộc lầu lầu. Những loại trong tập nguyên đường này chỉ là dược vật bình thường nhất mà thôi. Chương 36. Có gan ăn vụng, có dũng khí, đừng chạy. Ta thấy vị huynh đệ đây chẳng những là cao thủ dụng dược, mà còn là cao thủ dùng ám khí. Đang lúc Đường Phong mải khoe khoang, bên người lại truyền ra một thanh âm rất nhỏ. Hai người Đường Phong và Bạch Tiểu Lại nói chuyện, thanh âm vốn cũng rất nhỏ, người thường đứng gần nửa thước cũng không thể nào nghe được. Không ngờ tới là có người đứng bên cạnh nghe được rành mạch như vậy. Đường Phong quay đầu liền thấy một tráng hán lưng hùm vai gấu đang đứng cách đó 10 thước, mỉm cười nhìn mình. Người này toàn thân không có điểm nào đặc biệt, chỉ là to con một chút mà thôi, giống như một con gấu thật to đang đứng ở đó. Nụ cười trên mặt hắn rất hào phóng, ai gặp hắn lần đầu sẽ cảm thấy đây là người không câu nệ tiểu tiết. Làm sao huynh thấy được? Đường Phong chưa từng gặp qua người này, nhưng mà nam nhân phóng khoáng như vậy hẳn cũng không phải là loại người âm hiểm xảo trá gì. Nhưng Bạch Tiểu lại nhướng mày. Với nội tình thiên giai cao thủ của nàng, tự nhiên không thể không nhìn ra người nam nhân này nồng sâu như thế nào. Hơn nữa toàn thân hắn không có bất kỳ dấu vết nào của cương khí, lại càng khiến cho Bạch Tiểu Lại cảnh giác vạn phần. Có thể đem một thân thực lực thu liễm tới trình độ này, thực lực của người này so với mình chỉ cao hơn chứ không thấp. Cánh tay thon dài, mềm mại, ngón tay linh hoạt tinh tế, hai tay dưới tay áo ẩn mà không phát, đã ra tay nhất định sẽ lấy mạng đối phương. Môi của nam nhân khẽ mấp máy vài cái, thấp giọng khen. Hảo, một đôi diệu thủ. Huynh đài khen lầm rồi, ta cũng không biết dùng ám khí gì. Đường Phong tuy rất kinh ngạc trước khả năng quan sát của đối phương, nhưng mặt vẫn không đổi sắc phản bác. Đối phương thoạt nhìn không có ác ý, nhưng tri nhân tri diện bất tri tâm. Đối với một người lạ chưa từng gặp qua, không thể nào không đề phòng. Lúc này Trương Tầm Nguyên đã gói cẩn thận dược liệu Đường Phong cần, tự mình đưa tới. Đường Phong xuất ngân phiếu đưa cho hắn, tiền trao cháo múc. Đi thôi. Đường Phong nói với Bạch Tiểu Lại. Hai người vừa đi tới cửa lớn của Tập Nguyên Đường, hán tử vừa mới nói chuyện với Đường Phong đột nhiên biến sắc, giống như gặp phải chuyện kinh khủng nhất trên đời. Ngoài miệng tức giận mắng một tiếng. Còn mẹ nó, tới nhanh thật. Vừa nói xong lập tức chạy ra khỏi Tập Nguyên Đường, đứng giữa đường thi triển thần pháp, nhảy lên trên mái nhà của Tập Nguyên Đường, nhanh như chớp đã không thấy bóng dáng. Nhanh thật. Đường Phong cảm thấy thần pháp người nọ vô cùng tinh diệu. Tuy chỉ là động tác chạy trốn đơn giản thôi, nhưng cũng chứng tỏ thực lực của hắn cao thâm khó dò. Quả nhiên là thiên giai cao thủ. Bạch Tiểu Lại nhìn theo hướng hắn biến mất mà nói. Hắn từ kia vừa chạy đi chưa tới vài giây, đầu đường bên kia lại xuất hiện một hồng y nhân.
Người này là một đại mỹ nữ. Nữ nhân này trên tay cầm theo một thanh trường kiếm đỏ đậm. Trên thân kiếm hỏa diễm quay cuồng, mái tóc đen nhánh không có gió cũng tung bay. Cả người tự như một mảnh vải đỏ. Thoát một cái đã lướt tới trước mặt Đường Phong và Bạch Tiểu Lại. Bàn chân nhỏ nhắn đạp mạnh xuống đất, mày liễu dần ngược, nghiến răng quát to. Họ Thang kia đã có gan ăn trộm thì đừng chạy, cái tên nam nhân vô sĩ này. Sau khi mắng xong, liền như hóa thành một cơn gió, đuổi theo hướng nam nhân kia chạy trốn. Bên đường hỏa diễm cuồn cuộn, ngay cả không khí phảng phất cũng như bị nung nóng. Đường Phong đứng khá gần, nhất thời liền bị hỏa diễm trên thân kiếm của nữ nhân kia đốt phỏng da. Lại thêm một vị thiên giai. Bạch Tiểu Lại đột nhiên cảm thấy mê man. Tỉnh An Thành cũng không phải thành lớn gì. Sao thiên giai cao thủ lại nhiều như củ cải, một người tiếp một người xuất hiện như thế này. Nam nhân kia ăn trộm thứ gì của nàng? Sao nữ nhân này lại phẫn nộ như vậy? Bạch Tiểu Lại quay đầu hỏi Đường Phong. Đường Phong giật giật khóe miệng, đưa tay gãi gãi cầm nói. Chắc là ăn trộm 2 cái bánh bao, hay thứ gì quan trọng không chừng. Nói bậy nha, nếu chỉ có 2 cái bánh bao thì sao nàng lại giận như vậy? Bạch Tiểu Lại trừng mắt liếc Đường Phong. Hai người đang nói chuyện, từ hướng nữ tử kia chạy tới liền xuất hiện một bé gái chừng 4-5 tuổi, thở hổn hển chạy tới. Trên đầu cột một bím tóc lệch sang bên trái, không ngừng lắc lư theo mỗi bước chân. Gương mặt nhỏ nhắn, đỏ bừng, có thể là do chạy quá nhanh. Tới khi chỉ còn cách Đường Phong khoảng 20 trượng, liền lảo đảo ngã xuống đất cái bẹp. Bé gái ngẩng đầu, đôi mắt to ngập nước, giơ nắm tay nhỏ xíu lên, nhìn thẳng phía trước hồ to. Mẫu thân, cố lên! Thanh âm trẻ con thanh thúy này, thanh thuần tự nhiên, giống như âm thanh tự nhiên, gột rửa tâm hồn mọi người. Bạch Tiểu Lại điểm nhẹ chân, liền lướt đến trước mặt bé gái, vươn tay đỡ cô bé lên. Cảm ơn nha! Bé gái nhìn Bạch Tiểu Lại nói, đôi mắt xinh đẹp, tràn ngập vẻ thơ ngây thuần khiết. Đường Phong đi theo qua đó, chỉ mới nhìn một cái, đáy lòng liền dâng lên dòng ôn thủy, tối hồn nhiên và thuần khiết. Bé gái này sinh ra như phấn điêu ngọc mài, khuôn mặt nhỏ nhắn tròn trịa, có thể do chạy quá mệt nên hai gò má ửng đỏ, khiến cho người ta cầm lòng không đặng, muốn đưa tay nựng vài cái, xem có thể nặng ra được nước luôn hay không. Giống như tạo hóa đã tập hợp tất cả những gì khả ái nhất trên người cô bé. Cho dù là ác ma giết người không chớp mắt, chỉ cần đối diện với đôi mắt trong veo của cô bé, cũng không có dụng khí nhất đao. Thiếu gia nếu có thể sinh ra nữ nhi như vậy, dù chết cũng không hối tiếc. Đường Phong ghen tị muốn chết. Tiểu muội muội à, tên muội là gì? Đường Phong trưng ra nụ cười ôn nhu nhất có thể, ngồi xổm xuống hỏi. Cô bé lặng lẽ lùi lại 2 bước, hơi mím môi, từ trong đôi mắt to toát ra chút cảnh giác. Đừng sợ, chúng ta không phải là người xấu. Gương mặt lạnh lùng của Bạch Tiểu Lại cũng cố gắng nặn ra một nụ cười ôn nhu, khá khó coi, nhẹ nhàng phủi sạch bụi trên người cô bé. Cô bé nhẹ giọng nói. Ta gọi là thằng Manh Manh. Tên thật là dễ nghe. Đường Phong kích động, nghĩ hỏng rồi. Nhìn thấy 100 mỹ nữ cũng không vui bằng gặp cô bé này. Thúc thúc, thúc thật là xinh đẹp. Thằng Manh Manh nhìn Đường Phong một lúc liền nói. Nụ cười của Đường Phong liền cứng ngắc, khóe miệng giật giật một hồi rồi mới nói. Manh Manh à, muội phải nói như vậy nè. Ca ca, huynh thật anh tuấn. Bà Tiểu Lại đứng một bên vô cùng buồn cười, nhưng chỉ mím môi một chút, nhìn cười vô cùng vất vả. Cô bé lại quay sang nhìn Bạch Tiểu Lại rồi nói. A Di cũng rất đẹp, đẹp giống như mẫu thân. Gọi là tỷ tỷ. Bạch Tiểu Lại nghiêm nghị nói. Đường Phong cười lớn. Trẻ con cái gì cũng nói được, trẻ con cái gì cũng nói được. Bạch Tiểu Lại hung hăng trừng mắt liếc nhìn Đường Phong, sau đó lại nhìn vào cô bé nói. Mẫu thân của muội đâu? Mẫu thân đang đuổi theo người ta. Vậy còn cha của muội đâu? Chính là người mẫu thân đang truy đuổi đó. Cô bé vừa nói xong, đôi mắt to tròn đột nhiên liền ẩn ật nước, lồng mi thật dài cũng ương ướt. Bạch Tiểu Lại nháy mắt luống cuống tay chân, nàng cũng không biết là mình đã nói sai cái gì, càng không có kinh nghiệm dỗ dành trẻ con. Đừng khóc, đừng khóc. Đường Phong vội dỗ dành, nhìn thấy trên tay Bạch Tiểu Lại còn cầm sâu kẹo hồ lô ban nãy, vội giật lấy đưa cho cô bé. Manh Manh đừng khóc, ca ca cho muội ăn kẹo đường. Mẫu thân nói không được ăn đồ của người lạ cho. Cô bé đưa tay lau mắt, rất có nguyên tắc nói.
Chương 37. Sát khí đằng đằng. Thứ này không phải là để ăn mà là dùng để gặm. Đường Phong vừa bóp méo định nghĩa vừa nói. Vậy chúng ta đứng ở đây gặm kẹo đường chờ mẫu thân của muội quay lại, có được hay không? Cô bé cùng lắm 14 năm tuổi, làm sao biết ăn và gặm có gì khác nhau? Nghe Đường Phong nói như vậy, lại thêm hương thơm ngọt ngào của kẹo đường, gật gật cái đầu nhỏ nhắn nói. Dạ. Nhìn không ra ngươi cũng biết lừa trẻ con đó. Bạch Tiểu Lại liếc Đường Phong nói. Cùng cô bé đứng ở ven đường, Đường Phong dốc hết vốn liếng chuyện cười trong bụng kể cho Manh Manh nghe, khiến cho cô bé cười khanh khách không ngừng. Nghe được tiếng cười thanh thúy dễ nghe, lại thêm gương mặt nhỏ nhắn đáng yêu của cô bé, Bạch Tiểu Lại dùng băng lạnh tới mấy cũng không nhịn được nở nụ cười. Đợi một lúc lâu, nữ nhân một thân hồng y đỏ rực ban nãy mới quay lại, vừa đi vừa mắng. Ê, tức chết đi được, lại để tên súc sinh đó chạy thoát rồi. Đợi tới khi đến gần chỗ thằng Manh Manh, nữ nhân này mới thu lại sát khí trên mặt, nở một nụ cười vô cùng ôn nhu đi về phía bên này. Tới lúc nàng ta thấy được hai người Đường Phong và Bạch Tiểu Lại đang đứng cạnh con gái mình, gương mặt liền đanh lại, trong mắt hiện ra một tia cảnh giác. Mẫu thân! Thằng Manh Manh nhìn thấy nàng trở về, liền nhào tới trước mặt nàng. Nữ nhân ngồi xổm xuống ôm thằng Manh Manh vào trong lòng, mắt phượng dài đẹp nhìn chằm chằm vào Đường Phong và Bạch Tiểu Lại, không hề có ý đi lên chào hỏi, mà trực tiếp lướt qua hai người mà đi. Thằng Manh Manh một tay nhỏ bé ôm lấy cổ mẫu thân, một tay vẫy vẫy Đường Phong và Bạch Tiểu Lại. Tạm biệt thúc thúc, tạm biệt A Di. Tạm biệt. Đường Phong và Bạch Tiểu Lại mỉm cười tạm biệt cô bé. Nghe được thanh âm của Manh Manh từ xa vọng đến. Thúc thúc và A Di là người tốt, còn cho con kẹo đường. Không phải mẫu thân đã nói là không được ăn đồ của người lạ đưa hay sao? Nữ nhân kia nói. Cái này không phải là để ăn đâu, mà là để gặm đó. Manh Manh giải thích. Thẳng tới lúc bóng dáng cả hai biến mất hẳn, Đường Phong mới thở dài một hơi. Thiên hạ lớn như vậy, sau này không biết có còn cơ hội gặp lại tiểu cô nương đáng yêu này hay không? Ha, nữ nhân này rất là vô giáo dục, một tiếng cảm ơn cũng không biết nói. Bạch Tiểu Lại dậm chân nói. Lòng người khó phòng, một nữ nhân mang theo một đứa bé, lại là một đứa bé đáng yêu như vậy, đối với người ta có chút cảnh giác là chuyện bình thường. Đi thôi, ta còn muốn mua vài thứ. Đi vào tiệm vũ khí, Đường Phong tùy tiện chọn mua một vài thứ phi đao và phi châm tinh xảo. Ám khí của đệ tử Đường môn bình thường đều tự mình làm ra, bởi vì chủng loại ám khí rất phong phú, tùy vào sở thích từng người mà hình dáng và trọng lượng cũng khác nhau. Cho nên hoặc là tự mình tự chế tạo, hoặc là đặt người làm theo yêu cầu. Nhưng đặt người khác làm thì có khả năng sẽ để lộ ra bí mật của ám khí. Trong ám khí của Đường môn cũng thường có vài cơ quan khiến cho người ta khó lòng phòng bị. Căn cứ vào nguyên nhân này, đa phần ám khí của đệ tử Đường môn đều là tự mình tạo ra. Nhưng Đường Phong hiện tại vẫn chưa có khả năng đó. Trong Thiên Tú cũng có nơi rèn luyện vũ khí và công cụ đầy đủ, nhưng hắn cũng không có vật liệu, cho nên chỉ có thể tới tiệm vũ khí mua vài món có sẵn. Mấy thứ này cũng không cần mua nhiều, Đường Phong chỉ cầm chúng phòng thân một thời gian, ít ngày nữa thực lực tăng lên sẽ tự mình chế tạo ám khí riêng. Sau khi từ tiệm vũ khí đi ra, Đường Phong nhìn lại ngân phiếu trong túi, đã tiêu gần hết, chỉ còn lại mấy lượng bạc vụn. Tuy Lâm Nhược Diên thân là trưởng lão Thiên Tú, nhưng không có khả năng cho Đường Phong quá nhiều tiền. Vừa nãy mua là cơ bản đã tiêu hết sạch. Nếu Đường Phong còn là Đường Phong trước kia, nói không chừng sẽ tìm Lâm Nhược Diên mở miệng xin thêm. Nhưng mà hiện tại, da mặt Đường Phong không dày được như vậy. Phải đi đâu kiếm tiền đây? Đường Phong than thầm không ngớt trong lòng. Sau này muốn chế tác ám khí và cơ quan, khẳng định phải tốn rất nhiều tiền. Trong không khí, bay đến một mùi rượu thơm ngào ngạt. Đường Phong giật giật yết hầu, quay đầu nhìn về nơi phát ra mùi rượu. Dùng mấy lượng bạc vùng còn lại mua vài hũ rượu ngon. Đường Phong cảm thấy vô cùng mỹ mãn, cùng Tiểu Mạnh lại nhằm hướng Thiên Tú trở về. Cái đồ phá gia chi tử. Bạch Tiểu Lại thấy Đường Phong dốc cạn hầu bao, không nhìn được nói một tiếng. Ê, trời sinh ta có tài rất hữu dụng, ngàn vàng dùng hết lại tìm thêm. Đường Phong cười lớn một tiếng, mở dây dáng trên miệng mình, uống một ngụm lớn, rung đùi đắc ý sau nửa ngày mới cao giọng quát. Nhất tụy giang hồ tam thập xuân, yên đắc thư kiếm giải hồng trần,
hảo tử. Một nam một nữ, mang theo vài gói đồ lớn có, nhỏ có, đi thẳng một đường về Thiên Tú. Lát sau, Đường Phong có chút rượu chưa say, người tự say, bỗng nhiên hào tình đại phóng. Nhân sinh đắc ý tu tận hoang, mặc sự kim tôn không đối nguyệt. Rồi bỗng nhiên chợt ưu thương. Nhất tôn tương biệt tử, thiện lý độc quỳ nhân. Khi lại trầm giọng, túy ngọa xa tràng quân mạc tiếu, cổ lại chinh chiến kỵ nhân hồi. Thoát cái đã nghiêng người. Thiên hạ phong vân xuất ngã bối, nhất nhập giang hồ tuế nguyệt thôi. Hoàng đồ bá nghiệp đàm tiếu trung, bất thắng nhân sinh nhất tràng túy. Người mượn ý rượu, rượu dột người say. Thế giới này đến cùng vẫn là một nơi xa lạ. Tuy rằng bên cạnh còn có Bảo Nhi và Mộng Nhi quan tâm, cô yêu thương chiếu cố, nhưng Đường Phong vẫn như cũ không mấy vấn vương. Mình tại nơi này chỉ như một nhánh lục bình, theo gió phiêu lãng, nước cuốn bèo trôi. Bạch Tiểu Lại im lặng theo sát Đường Phong, nhìn khuôn mặt như ngọc tạc của hắn. Bạch Tiểu Lại thủy chung không nhìn ra tại sao một tiểu nam nhân giờ phút này thoạt nhìn điên điên khùng khùng như vậy, cư nhiên lại sinh ra nhiều cảm khái như vậy. Trong ánh mắt hiện ra hai tia tang thương. Hắn mới được bao nhiêu tuổi chứ? Bất quá chỉ là một tiểu tử mới 15, còn chưa trưởng thành mà thôi. Nhưng vì sao lại có loại kinh nghiệm lòng người dễ đổi, dần tình ấm lạnh, phát ra cảm tiếc từ tận tim gan như vậy? Cũng có rất nhiều câu thơ vô cùng tinh diệu không ngừng tuôn ra từ trong miệng hắn. Nếu chỉ là một hai câu, Bạch Tiểu Lại còn tin là hắn đang ngâm tụng thơ ca của tiền nhân sáng tác, chỉ là mình chưa có dịp nghe qua mà thôi. Nhưng từ khi hắn bắt đầu uống rượu, liền giống như đột nhiên biến thành một người khác. Trước kia luôn cười xấu xa giảo hoạt chọc người ta ghét, đột nhiên lại hóa thân thành một vị tài tử tài hoa hơn người. Mấy câu thơ này mình chưa từng nghe qua câu nào, chẳng lẽ đều do hắn xúc động cảm khái mà ra? Đường Phong trước khi mình gặp, lẽ nào chỉ là giả thôi? Bước tới vài bước, cước bộ của Đường Phong đột nhiên dừng lại rót thêm một ngụm rượu vào trong miệng, ngữ khí trầm thấp, mắt lộ ra ý trào phúng, chậm rãi ngâm. Độc tòa trì, đường như hồ cứ, lục ấm thụ, hạ long bàn căng, xuân lại ngã, bất tiên khai khẩu. Thanh âm đột nhiên ngưng bặt, lập tức quay đầu nhìn sang bên đường, trầm giọng quát. Nà cá trùng nhi, cảm tố thành. Trong nháy mắt, sát khí như núi đổ từ trên trời giáng xuống, ép tới mức người khác ngay cả hô hấp cũng khó khăn. Sát khí đằng đằng, mục hạ vô nhân, phóng nhạn thiên hạ, chỉ có mình ta. Chương 38. Ai đánh lén ai? Bạch Tiểu Lại đứng phía sau Đường Phong, đôi mắt đẹp kịch liệt run rẩy. Sát khí này nồng đậm giống như có thực thể, ngay cả không khí chung quanh cũng giống như bị đông cứng lại. Đây thực sự là sát khí phát ra từ trên người một kẻ mới chỉ luyện cương ngũ phẩm sao? Bạch Tiểu Lại gần như không dám tin vào trong mắt mình. Hơn nữa ẩn trong sát khí lạnh thấu xương này là một cổ khí tức lạnh lẽo, khiến cho người ta run sợ trong lòng. Cổ khí tức này cũng giống như tiếng gọi hồn của tử thần. Vèo, một tiếng, bình rượu trên tay đã bị Đường Phong ném sang bên trái. Từ gò đất bên trái phóng ra 4 đạo thân ảnh. Một người trong số đó vung mạnh đại đao trên tay, hướng về phía trước hùng hăng bổ một nhát. Choang một tiếng, bình rượu liền vỡ nát, nửa vò rượu hắt hết lên thân bọn họ. Có mai phục. Bạch Tiểu Lại mày liều khẽ nhíu. Suốt cả chặng đường, tất cả sự chú ý của nàng đều bị hành vi phóng đạn cùng tùy tiện u buồn của Đường Phong thu hút. Tiểu nam nhân chỉ mới 15 tuổi này đã che đi ánh mắt của nàng, khiến nàng không thể quan tâm tới thứ gì khác. Cho nên lúc Đường Phong phát giác có người mai phục chung quanh thì nàng vẫn chưa hay biết điều gì. Cho tới nháy mắt lúc động tĩnh kia truyền tới, Bạch Tiểu Lại mới hồi phục tâm thần. Tiếng xoát xoát liên tục truyền tới, từ 4 phương 8 hướng nhảy ra 10 mấy người không rõ lai lịch. Cả bọn đều che mặt, y phục thuần một màu đen, trên tay cầm nhiều loại binh khí khác nhau, bảo vệ Bạch Tiểu Lại và Đường Phong. Nơi này đã cách tỉnh An Thành vài dặm đường, ở tầm khoảng giữa của Thiên Tú Tông và tỉnh An Thành. Bởi vì đang là giữa trưa, hơn nữa đây là lối rẽ đi tới Thiên Tú, cho nên dọc theo đường đi cũng không thấy ai qua lại.
bốn phía chỉ có rất nhiều mô đất, rất thích hợp để ẩn nấp. Các ngươi là ai? Bạch Tiểu Lại bước lên trước, cố ý che chắn trước mặt Đường Phong. Nàng biết cảnh giới của Đường Phong chỉ mới là luyện cương ngũ phẩm, mà trong đám người này cư nhiên có một hoàng giai thượng phẩm, hai tên hoàng giai trung phẩm, những tên còn lại thấp nhất cũng có thực lực luyện cương cửu phẩm. Trải qua mấy ngày giải độc, Bạch Tiểu Lại đã khôi phục tới cảnh giới hoàng giai thượng phẩm. Nếu chỉ có một mình nàng thì việc đối phó với cả đám người cũng không quá khó, thoát ra cũng dễ dàng. Nhưng bên cạnh còn có Đường Phong, Bạch Tiểu Lại không còn cách nào khác. Đối phương nhân số quá đông, trong mắt mọi người đều lộ hung quang. Nhìn qua liền biết nếu không phải chặn đường cướp thì cũng là muốn lấy mạng người ta. Cách Thiên Tú gần như vậy, căn bản không thể nào có đạo tặc được. Vậy thì mục đích của bọn họ chỉ có một, đó là giết người. Muốn nhằm vào mình hay là Đường Phong? Bạch Tiểu Lại nghi hoặc. Ánh mắt của nam nhân thượng phẩm hoàng giai kia thủy chung dừng lại trên người Bạch Tiểu Lại, phát ra một quang dâm tà. Lão đại à, nữ nhân này đẹp quá đi. Một khắc y nhân hoàng giai trung phẩm khen. Đúng vậy, đẹp hơn mấy ngoại tông đệ tử của Thiên Tú nhiều. Một tên khác phụ họa. Không ngờ lần này còn có thêm thu hoạch lớn như vậy. Đại hán mặt đen cười lớn. Nữ nhân này nhất định là nội tông đệ tử, còn có thể là nội tông trung tâm. Các huynh đệ à, đám đàn bà Thiên Tú bình thường, mắt cao quá đầu, nhìn cũng không thèm nhìn chúng ta. Lần này vất vả lắm mới gặp được một ả đi riêng như vậy. Các người nói phải làm sao bây giờ? Bắt lấy cô ta, sau đó các huynh đệ cùng nhau vui vẻ một phen. Cả đám nam nhân phát ra một tràng cười đắc ý. Chỉ vài câu ngắn ngủi cũng đủ để cho Bạch Tiểu Lại hiểu ra. Đám người kia đều nhằm vào Đường Phong mà tới, còn mình cũng chỉ là thu hoạch thêm vào của bọn chúng. Đường là thiên giai cao thủ, nếu là lúc bình thường thì một tay cũng đủ để bóp chết cả bọn. Nhưng hiện tại trong người Bạch Tiểu Lại còn có yên thảo chi độc, thực lực vẫn chưa khôi phục hoàn toàn. Còn có Đường Phong đứng bên cạnh, dù nàng có giận tới mấy thì cũng không dám khinh cử vòng động. Dám đắc tội với Thiên Tú, lẽ nào các ngươi không sợ chết hay sao? Bạch Tiểu Lại sắc mặt âm trầm. Sao chứ? Đại hán mặt đen ngạc nhiên một khắc, quay đầu nhìn đồng bọn của hắn, lập tức phát ra một tràng cười quái dị, cười tới mức nghi ngạ. Bọn họ một khi đã dám làm, khẳng định sẽ giết ta trước tiên, sau đó bắt cô đi. Tới lúc đó còn ai biết được chuyện gì đã xảy ra? Đường Phong kéo Bạch Tiểu Lại ra phía sau mình, khóe miệng hiện ra một mặt cười nhàn nhạt, thân thể không mấy cao to, lại như ngọn núi cao sừng sững, chặn lại ánh nhìn dâm tà của bọn người kia đối với Bạch Tiểu Lại. Vẫn là Đường công tử thông minh. Đại hán mặt đen giơ lên ngón tay cái tán dương. Các ngươi là do Liệu gia phái tới, có đúng hay không? Đường Phong hỏi. Phải thì sao, mà không phải thì sao? Hắn tự mặt đen cười. Theo như hắn thấy, với mười mấy người bọn hắn như vậy, thế nào cũng có thể hoàn thành nhiệm vụ. Cho nên dù lỡ miệng để lộ ra điều gì thì cũng không cần phải vội. Người mau đi đi, để ta giữ chân bọn chúng. Bạch Tiểu Lại đứng sau lưng Đường Phong nhẹ nhàng nói. Người không đối phó được với bọn chúng đâu. Cô giải quyết tên cầm đầu, còn lại để cho ta. Đường Phong dù ít nhiều gì cũng có chút nhãn lực. Tên mặt đen này gây áp lực lớn nhất cho hắn. Mấy tên còn lại mặc dù không dễ dàng giải quyết cho lắm, nhưng chỉ cần ra tay trước thì không thành vấn đề. Cái gì chứ? Bạch Tiểu Lại nghe tới mơ hồ, chưa kịp mở miệng nói tiếp, Đường Phong đã giơ tay lên. Toàn bộ cương khí của luyện cương ngũ phẩm đều tập trung vào bên trong ám khí. Một thanh phi đao lóe hàn quang đột nhiên hiện ra, ngay lập tức đã phóng tới trước mặt đại hán mặt đen. Thực lực của tên mặt đen thật là hoàng giai thượng phẩm, phản ứng cũng không chậm. Tuy rằng ám khí của Đường Phong xuất ra không có bất kỳ dấu hiệu nào, nhưng hắn hoàn toàn chỉ dựa vào bản năng đưa vũ khí trên tay lên chắn trước mặt. Đình đương một tiếng, phi đao bị chặn lại rơi xuống đất. Đại hán mặt đen đang muốn cười nhạo một tiếng, không ngờ phát hiện phía sau chuôi phi đao còn có hai chuôi phi đao đang lao tới. Hắn liền luống cuống đưa đao lên chặn lại một lần. Cũng không lường được, hai chuôi phi đao này chỉ còn cách hắn khoảng một thước, đột nhiên liền chuyển hướng, một trái một phải, lướt qua người hắn, khiến lần này phòng thủ của hắn thành công cốc. Trong khoảnh khắc,
chỉ nghe thấy hai tiếng phập phập trầm đục. Lúc đại hán mặt đen quay đầu nhìn thì thấy hai tên hắc y nhân hoàng giai trung phẩm đứng cạnh mình đang ôm yết hầu. Phì đao cắm vào thịt tới tận chuôi, máu tươi nơi yết hầu không ngừng trào ra như suối phun. Hai người kia vẫn trừng lớn đôi mắt không dám tin, miệng khép mở không ngừng, nhưng thủy chung cũng không phát ra thanh âm, trực tiếp ngã xuống đất. Thân là hoàng giai trung phẩm, chỉ cần có một chút tâm phòng bị, căn bản không có khả năng bị Đường Phong đắc thủ dễ dàng như vậy. Hồi thân cương khí cũng không phải là để nhìn, nhưng ánh mắt của cả hai người đều dán lên hết người Bạch Tiểu Lại. Làm sao lường trước được Đường Phong lại xuất thủ đột ngột như vậy? Đợi tới lúc bọn họ muốn phòng ngự thì đã không còn kịp rồi. Lão nhị, lão tam! Tên mặt đen kêu lên một tiếng. Từ chất cùng thực lực của ba huynh đệ bọn họ tuy không mấy xuất chúng, nhưng tốt xấu gì cũng có trình độ hoàng giai. Đối mặt với một tên tiểu tử luyện cương ngũ phẩm thì chỉ trong nháy mắt cự nhiên đã chết mất hai người. Lời vừa dứt, bên tai lại truyền tới vài tiếng hét to đau đớn. À! Mắt của ta!